Ngọc Lục xin mến chào tất cả các bạn. Ngọc Lục đang đứng ở trước căn nhà này nè. Mình đang coi người ta chuẩn bị đấu giá nha. Thì ở phía trước này họ trồng cây rất là nhiều cho nên không có thấy căn nhà. Nhưng mà nếu mình đi ngang qua đây, mình đi dời qua đây chút xíu thì mình sẽ thấy bên trong căn nhà ha. Họ đã đóng cửa rồi, không có cho vô coi nữa. Thành ra là tại vì cái giờ này là cái giờ bắt đầu đấu giá đó. Bắt đầu đấu giá cho nên mình không có vô coi nữa. Thì căn nhà này cũng thường thôi quý vị ha. Không có trên lầu, một tầng thôi à. Không biết là được vô coi nữa không ha. Ngọc Lục thấy hình như còn có người vô, mà không biết cái người đó phải có là chủ nhà hay là những người đi thăm. Thì ở đứng bên ngoài đó thì bà con người ta đang đứng đợi nè. Đó. Chắc là đó là những người cuối cùng á. Những người cuối cùng coi trong bây giờ người ta đi ra nè. Good morning and welcome on behalf of our marketing agents Ben and Ali and the whole team from Lang and Simmons in Regent's Park. It's a very warm welcome to Bankshire Avenue. My name's Paul Crawford and I'll be conducting proceedings here this morning. Đang đấu giá quý vị nha. Để Ngọc Lục đi đứng qua phía hướng này, Ngọc Lục quay chuyển màn hình lại. Xem đợi chút xíu. Upon by the vendor solicitor, you bid and buy under those agreed terms. Buyers who sell should under normal terms and conditions as the auctioneer reserve the right to place the bid on the vendor's behalf. Look, I prefer not to. If I am to do so, I'll very clearly alert you of this fact. Buyers, you will need to be registered if you intend bidding today, and unless we receive written advice clearly stating otherwise, you'll be bidding and buying under your own name. Buyers, I wish you well today. It's a wonderful opportunity. Grab it with both hands. Buyers, this property represents an outstanding opportunity for the home user or astute investor alike, allowing to perhaps use a bit of your creative flair. It's a magnificent parcel of land, but no doubt, buyers, what makes this property such a cái đường này rất là yên tĩnh. To redesign, recreate or reinvent in one of Strathfield's most highly sought after. Đường này yên tĩnh lắm. Gần trường học, gần trạm xe lửa. It's a compelling proposition, buyers. I commend you on your choice of property here today. We're looking for an opening bidder offer. Who'd like to kick off proceedings here this morning? Đây là cái chỗ bán nhà nha. Land and Simon hả? Regent Park. However, and unlikely to secure you a good real estate in today's competitive market. No. You've had your chance to complete your due diligence back here the intention of purchasing this wonderful property here today. Can I possibly suggest a figure? Rồi, quý vị đoán thử căn nhà này bán bao nhiêu ha? Pretty fair and reasonable starting point at even 2.5. Call a figure above that, buyers. I'll tell you if it's too high. Họ gợi ý khoảng 2,5 triệu trở lên, bắt đầu từ con số 2,5 triệu. Có ai trả giá không? Nay trời nắng tốt quý vị, mình phải đi ra ngoài để mà chúc mừng chân Sydney. Được một ngày nắng tốt. It's a public auction. It pays to be in front, ladies and gentlemen. In front is the place to be. Put your best foot forward. Often your first bid can be your best. Open bidder offer. Vẫn chưa có người trả giá. Nhà gạch thôi ha, nhà gạch 1 tầng thôi. Certainly all the feedback throughout the marketing campaign, all the comparative sales in around the area of recent times was just suggested anywhere around that buyer's guide. Mình không có được vô trong coi á. Ben, you could knock me down with a feather. Honestly, I would have expected a genuine stampede at this sort of level. I've got all day, Ben, fortunately. Wonderful opportunity, buyers. But I cannot bid for you here this morning, and nor would I try. Open your offer. Would have thought something with the 2 in front of it, buyers, would kick this off.
I'm not able to bid for you here this morning. Certainly, guys, again as suggested, if you do not receive a formal bidder offer, we proceed directly towards private negotiations. But keeping in mind, ladies and gentlemen, over 98% of the time, the highest bidder goes on to be the purchaser of the property, so it pays to be in front. It is a public auction, in front is the place to be. Put your best foot forward, often your first bid can be your best. Down the back there, sir, what have we got? $2,250,000 is a pretty fair start, sir. I'll just see your registration card. Có người trả giá đầu tiên 2.250.000. Cô gái này trả 2.3 triệu. Straight 2.4 now, sir, if you will, but at 2.3 you're all out at that. You could be back in, but you will need a bid again. $2,300,000. I'll give you a quick moment to think about it. East to West is not going to buy it today, sir. $2,300,000. The bidding is in front of you at my left-hand side. At $2,300,000, 2.4 every day of the week buys, I would have thought, but it's got to be your call. At $2,300,000, I take a quick look around, buys. If you're going to make a move, here's your cue. At $2,300,000, if there is no bidder offer, I call đấu giá là hết sảy nha quý vị, tại vì trời nắng. Here we go first. Second, third, final call. At $2,300,000, no hesitation, no delay. 2.3. Guys, 2.3. I'll take a 50 at this stage, guys. My instructions are take a 50 at this stage. Có người trả 2.25 triệu nhưng mà ông ta không mới chịu, ông ta nói phải tăng lên 50.000 mới nhận. Có nghĩa là 2.350 thì ông mới nhận. Hiện tại là giá là 2.3 triệu. Rồi, mình có giá 2.350 triệu rồi. Cái đường này tốt lắm đó quý vị, yên tĩnh vậy nè, gần trường học, gần trạm xe lửa. It's their name on the contracts I saw as good as it could be. At $2,400,000 buys. Again, I take a look around. You're going to make a move. Here's the queue. At $2,400,000 buys. Here we go first. Second, third, final call. At $2,400,000. Quickly, Ben. Hey. Where are we? Sir? What have we got? 2.4. What's your bid, sir? That's your number. What's your bid, sir? 2.5? 2.45. Ông già phía đây ông trả 2.450.000, 2.450.000. Vui quá hả? At $2,450,000 is good bidding. It's good value. It would be a good day for you at this level, sir. There is no doubt. At $2,450,000, 2.5 every day of the week buys, I would have thought, but it's got to be your call. $2,450,000 buys. I take a quick look around. You're going to make a move. Here's your cue. Mua đi quý vị, thế nào nhà cũng lên mà. 2.480.000. Rồi ông này lên 2.5 triệu. Thời tiết quá đẹp luôn quý vị ơi. 2.5 triệu rồi nha. At $2,500,000 buys, it's had its time. If there is no better offer, I call it away. At $2,500,000, no hesitation, no delay. 2.5 buys. Here we go first. Second, third, final call. At $2,500,000, all done, silent and finished. Prepare to miss the buyers. Sir, what have we got? What have we got? 2.5. Sir, yell it out. 2.5? 2.5 is the bid over here, front and centre. 2.52. 2.52, and it's good to have you on board, sir. 2,520,000. 550 be the Trả thêm logical 20.000 reply, nữa, sir. 2.5 triệu. Gửi 20. 2.54, 2 triệu. Gửi 40. $2,540,000. Sir, what have we got? 2.6. 2.6 có thể lên tới 3 triệu đó quý vị. 2.6 triệu rồi nè. 2.6 triệu. 2.620. Và có nhiều người kêu ghê nha. Mình thấy bây giờ 5-6 người kêu á. At $2,620,000. Bidding is on my right hand side. Down on the right here, sir, it's against you now. Happy to bring you back in at $2,620,000. It's had its time. 2.620 rồi. No better offer, I called away. $2,620,000 buys.
2 triệu 630. 2 triệu 640. 2,640,000, I'd go straight to 2.7 and put it out of reach. At $2,640,000, boys, here we go first. 2.65 and it's against 2 you triệu now, 650. folks. Go straight to 2.76. 2 triệu 666. 70 is where? $2,660,000. 70. 2 triệu 680. 2.68 is better bidding, sir. I like the way you do it. $2,680,000. 2.7 would seem inevitable in my opinion. But at 2.68, it's primarily against you now. At $2,680,000, the door is still ajar, sir, if you'd like to take Người it. Hoa At đó họ thích số 8 lắm. Thành ra họ hay trả 2 triệu here we go. 680. First timing calling. Second, third, final call. 2 triệu 7. Exquisite timing. I like the way you do it, folks. Centimetre perfect. Well done. 700,000. 2 triệu 7, 2 triệu 7 rồi. 20 is likely, sir. At 2.7, you're all out at that. At $2,700,000 buyers again. I take a look around. You're going to make a move. Here's your cue. At $2,700,000 front and centre. Buyers, if there is no better offer, I call it away one final time. At $2,700,000 buyers, here we go first. Second, third and final call. 271, 2710 would have to be 20 to go. 2,710,000, it's against you now, folks. Go straight to 2.8 and put it out of reach. At $2,710,000. Gentleman on the mask on my right hand side, he's got it, he's back in front. 2.75, 27 and $50,000. $2,350,000 a bid. Again, that is economically efficient, so I like the 2 triệu 750. 2,750. I would thought, sir, 2.8 would seem inevitable in my opinion. Beckoning indeed, but at 2.75, you're all out at that. $2,750,000 being a good day for you. 2 triệu 750 rồi. That there is no doubt. $2,750,000 buys it's had its time. I call it Hôm away nay là one ngày đấu final giá là time. tuyệt vời đó. $750,000 buys. Here we go first. Second, third, final call. Yeah, I like the way you do it. Come to all of mine. $2,800,000 is outstanding bidding, sir. I do like the way you do it. $2,800,000 and 2.9 is where? 2 triệu 8 rồi quý vị ơi. Gets you now, sir. Hadn't forgotten about you on the right hand side, guys. What would you like to do? $2,800,000 front and centre. If there is no better offer, I called it away one final time. At $2,800,000, here we go first. Second, third, final call. At $2,800,000. Sir, quickly, would you like to make one final move? East to West is not going to buy it, sir. $2,800,000. They've got it. I'll give you a quick moment to think about it, guys. You've been with me most of the way. You wouldn't miss it for another 2 triệu 8 rồi nha. 2.8 is the bid. Sir, on a preliminary basis, I'll say congratulations to you in the absence of any further bidding. I sell the property here today, make no doubt about it, boys. Property is on the market, it's here to be sold, here to be purchased. It's $2,800,000. Well, boys, I take one last look around. To my underbidders, I'll check in one final time. If you're going to make a final move for the keys, 8-1. $2,810,000 is against you now, guys. Go 2 triệu straight to 80. 2.9 if you will. $2,810,000. Lên tiếp Timing, rồi. sir, I like the way you do it. 2,810,000. Mình nghĩ chắc cũng cỡ 3 triệu á nha. I search for a bundle at 20 or above. Cỡ 3 triệu mới bán á. 2,810 right hand side. The gentleman's got it. Quickly now, Ben. He's over here on my right hand side. It has to be 20. 2,810 on my right. 20 is the bid. 30, sir. 2,820, it's against 30. 2 triệu 8. On the nod and I like the way you do it. 2 triệu 8 30 rồi. 30, 40 is where? 2,830 on my 2 triệu right 8 hand 30 side. rồi. Selling here today. At 2,830 is good buying, it's good value, and sir, it would be a good day for you at this level. $2,830,000 buying. I take one last look around. If you're going to make a move, here's your cue. Or forever hold your peace. At $2,830,000 buyers, here we go first. Second, third. Thank you, sir. Good timing. 2 triệu 8 40. $40,000. Geez, you held your nerve quite well, didn't you? 2,840 has to be 50, guys. 2,050? 50 is a bid. 2,850. 2 triệu 8 50. 2.9 if you will. But it's 2,850, you're all out. Mình nghĩ sẽ lên tới 2 triệu 9 thôi. $2,850,000 right hand side. 2 triệu 8 50 đô Úc nha quý vị. At $2
$850,000 buys. Here we go first. Second, third, final call. Thought you might, sir. You play it well. 2.860. 70's where? At 2,860,000. Call it back at 70 now, sir. Here's your cue. At $2,860,000 with my left rider, I believe. Left-hand side, he's got it. And it's a good move for the keys. At 2,860,000 buys. Here we go. First time in calling. Second, third, final call. No hesitation, no delay. At $2,860,000. All done. Solid and finished. Sir, before we go, would you like to make one final move? I sell the property here this morning. Make no doubt about it. Guys, I'm going to check in one final time. Are you right? $2,860,000. 2.860. Just confirming that our instructions remain the same. Properties here for outright sale. 287. 287. 2.870. There was a little bit more up the sleeve. 2,870 would have to be 2.9, sir, from the old record. But at 2,870, you're all out of that. 2,870, they're back in front, and buyers, that's where you need to be. $2,870,000 front and centre, 2.9 every day of the week, sir, but you've got to call it. At 2.870 rồi quý vị. Quý vị đón mà bán sẽ không nhiêu. Mình nghĩ là phải bán 2 triệu 2,9 á. 2,9 gần 3 triệu đó. Mình đoán là như vậy đó. Để coi nha. Đây nè, căn nhà nè. Hôm nay mình chúc mừng tất cả dân Sydney của mình được hưởng một cái ngày nắng ấm đẹp ơi là đẹp luôn. Quý vị thấy trời nắng nó chiếu cho mặt mình không? Đó, ngay mặt trời luôn nè. Mình quay mặt trời. Trời, $2,880,000 all done, silent and finished. We're right then? Yeah. We'll just check trời nó gọi. one final time. At $2,880,000, guys, you're right. I appreciate your participation, folks. You're okay. Would you like to make one final move? Folks, you're right. 2 triệu 8. At $2,880,000, buys. Here we go first. Second, 2 triệu 880. final call. At $2,880,000. 2 triệu 880 rồi. No delay. Is there any better offer? At $2,880,000, it goes. 2 triệu 880 rồi. Ok, bán đi. Yay! Bán rồi đâu quý vị, sâu rồi đó. Thank you. That's really good. Họ thích mấy số 8 đâu nha. Mình nghĩ cái người này mua chắc là người Hoa, người Hoa mới thích số 8. 2 triệu 880. Sâu. Để coi coi được phép vô coi không vậy. $2.880. Yay, beautiful. $2.880. That's very good. Yeah, that's very good. You did a good job. Rồi, 2 triệu 880 quý vị. Very good. Rồi, Ngọc Lục muốn chúc mừng dân Sydney ở chúng ta ngày hôm nay nha. Có ánh nắng nè, đó, mặt trời lên nè. Bây giờ mình phải đi ra ngoài. Mình phải đi ra ngoài mới được. Bữa nay hôm nay là không thể ở nhà được nha quý vị. Ngày hôm nay là phải đi ra ngoài. Chúc mừng chúng ta đã có những tia nắng vô thành phố Sydney ngày hôm nay. Không thể nào mà trốn mãi trong nhà được nữa. Hết cái mạng nữa rồi. Xin lỗi quý vị. Cái wifi của Ngọc Lục nó không có ổn định lắm ha. Nó cứ bị chập chờn đó. Rồi bây giờ vậy đi. Vậy đi nha. Bây giờ thấy bà con họ bán được nhà mình cũng mừng cho họ luôn. Bây giờ chẳng phải là cái gì của mình hết. Không phải nhà của mình, cũng chẳng phải bà con gì hết. Chỉ là tình cờ đi ngang rồi ghé vô quay thôi. À, cái con này là kêu là Paradise Bird nè quý vị. Có nghĩa là cái con chim thiên đàng hả? Đây. Con này nè. Ha. Tiếng Việt không biết là gì. Nhưng mà nếu mà dịch ra Paradise là thiên đàng, Bird là cái con chim thiên đàng. Tạm dịch vậy đi. Rồi bây giờ quý vị, mình chuẩn bị đi ra ngoài chơi ngày hôm nay. Nắng đẹp quá, tại vì mình không có đi đó. Ngày mai đó, thời tiết dự báo nói là trời sẽ mưa đó. Ngày mai Chủ nhật trời sẽ mưa lại đó. Thành ra là tận dụng hết mọi cơ hội để đi ngày hôm nay nha. Ngọc Lục xin mến chào và xin hẹn gặp lại một dịp khác. Bye bye. Đạt Nguyện là ai đây ta thấy quen quá vậy? Bye nha.